event đúng không ạ? Vâng. Thế thì 57 Huỳnh Thúc Kháng đúng không anh? Vâng. Thế thì bên em thì sẽ có, vì em đang ở trong này thì em có nói chuyện với anh Bình á. Anh Bình sẽ đi cùng tháp tùng anh nhá. Nhưng mà anh Khiêm cẩn thận lắm. Anh Khiêm là yêu cầu là phải bên em phải tham gia, mà em thấy cũng đúng, bởi vì bên em đơn vị cấp dưới mà triển khai trực tiếp thì cũng phải nên đi nghe theo. Vâng, vâng. Thế thì bọn em đến thẳng đấy hay là đi cùng với các anh tập đoàn luôn? Vâng, thế để sáng mai. Vâng ạ. Vâng ạ. Vâng, em cứ báo trước. Vâng. Vâng ạ, vâng. Vâng, phía đấy cũng lại gần nhà anh Bình chứ nếu mà nó học xong muộn thì lại gì ạ? Vâng, nhưng mà cũng tùy giờ về, có khi lại 4 giờ nó xong, 3 rưỡi 4 giờ nó xong, thì lại quay lại. Sao nhiều thế? Vâng, vâng, thế nhá. Vâng, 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 cái đó. Anh ạ, 2 giờ chiều mai ở trụ sở VNPT anh ạ. 57 VNPT 57 Huỳnh Thúc Kháng. Vâng, Huỳnh Thúc Kháng. Thế thì anh Phương anh bảo là họ vừa mới gửi giấy mời nên anh chưa lên lịch với event. Thì cứ để mai anh xem là nó học ngắn hay học dài thì có gì anh chủ động trao đổi với anh Phương sáng mai nhỉ? Tầm sáng mai anh trao đổi với anh Phương xem. Anh ấy bảo là vâng, anh bảo thích đi cùng thì đi cùng anh, mà thích đi riêng thì đi riêng xong rồi cho mình về thẳng nhà với vợ đấy. Vâng, đấy thì có gì sáng mai, chiều mai 2 giờ chiều mai.